vì mình nhìn thấy một điều như này, nó sẽ không đánh bậy nhé, nhưng mà mình thấy là nó sẽ có một cái thuật toán học liên quan đến cái việc mà hạn chế cái video có những ngôn từ đấy được viral bằng việc. Vâng, xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Người Bình Thường Truyền Thông. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người cái thuật toán mới được cập nhật năm 2025 của TikTok. Và những ai đang xây kênh TikTok và chuẩn bị xây kênh TikTok, hoặc là đã xây kênh TikTok mà đang gặp vấn đề ấy, thì phải xem video này các bạn nhé. Và nói chung là ai đang làm về TikTok thì đều phải xem. Tại vì đây là cái kinh nghiệm mình đã trải nghiệm qua và mình đúc kết lại sau hơn 1 tháng trời mình xây kênh. Tại sao lại sau hơn 1 tháng trời? Vì mình có quay lại xây một cái kênh TikTok cũng là Người Bình Thường Truyền Thông. Nếu mọi người có thể tìm thì có thể tìm trên TikTok nhé, là Người Bình Thường Truyền Thông sẽ thấy tên kênh của mình luôn. Và mình xây từ 8 tháng 1 năm 2025, đầu năm nay ấy, thì sau khoảng hơn 1 tháng thì mình xây khoảng hơn 15 video thì đã được 26.000 follow. Và sau cái quãng thời gian đấy thì mình đã nhìn ra thuật toán mới của TikTok nó đã thay đổi như thế nào. Và so với lại những năm trước ấy, thì nó đã thay đổi 180 độ rồi các bạn nhé. Nó khác hoàn toàn với thuật toán ngày xưa. Vậy thì 4 thuật toán mới cập nhật của TikTok là gì? Thì mời các bạn cùng đón xem nhé. Thứ nhất là TikTok không đề xuất cục xúc như ngày trước nữa. Tại sao lại như vậy? Điều này thì mình quan sát thấy ấy, thì ngày trước là cái thời điểm ngày trước ấy, mình xây thì TikTok nó sẽ đề xuất theo dạng là mình vừa đăng lên ấy, nó sẽ kiểm duyệt và sau đó nó bơm. Nếu mà nội dung đủ tiêu chuẩn nó đề xuất ấy, thì nó sẽ bơm cực mạnh luôn, nó bơm với tốc độ kiểu bơm dồn bơm nén ấy, thì sẽ rơi vào khoảng từ trong ngày đầu tiên và ngày thứ 2 đến ngày thứ 3 là cực mạnh, và nó sẽ giảm dần một chút sang ngày thứ 4, có thể kéo dài khoảng 1 tuần thôi, và sau đó nó dừng hẳn nhé, nó dừng gần như là dừng hẳn. Nhưng ở thời điểm hiện tại ấy, thì nó đã thay đổi hoàn toàn cái thuật toán ấy rồi. Nếu mà nội dung của các bạn thực sự hay ấy, nó cũng bơm mạnh nhưng mà sẽ không còn bơm thốc như ngày xưa nữa, và bây giờ nó sẽ cũng bơm nhưng mà nó bơm từ từ, nó bơm theo dạng từ từ và nó bơm theo thời gian dài hơn, nó đề xuất theo thời gian dài hơn, và nó khác hoàn toàn thuật toán ngày trước. Ngày trước là bơm cục xúc, bơm rất mạnh, nhưng mà bây giờ là bơm từ từ. Bằng chứng là như thế nào ạ? Nếu các bạn vào kênh của mình ấy, thì lúc đầu cái video đầu tiên của mình là Dương Gió Tai. Mình đăng thì đâu đó cũng chưa gắn đề xuất được video đầu tiên mà 20 mấy nghìn follow sau khoảng 1 ngày. Thì đến video thứ 2 là Thầy Bói Sợ Ma thì nó lại không lên đề xuất, nó được có mấy trăm view thôi. Đến video thứ 3 mình đăng Sùng Bầu thì Sùng Bầu ăn đề xuất và nó kéo lên, sáng hôm sau nó kéo lên được mấy trăm nghìn view. Và khi mà mình mở lại cái video của Thầy Bói Sợ Ma lên ấy, thì bắt đầu video Thầy Bói Sợ Ma nó cũng lên, nó cắn đề xuất. Nó kéo cục bộ cái kênh của mình lên, nó kéo tiếp tục, nó kéo Thầy Bói Sợ Ma lên chóng mặt luôn. Và hiện tại ấy, sau hơn 1 tháng trời thì Thầy Bói Sợ Ma đã tăng lên con số là hơn 860 mấy nghìn view rồi đấy. Còn Dương Gió Tai là gần 500.000 view rồi, và vẫn tiếp tục tăng, nhưng bây giờ nó sẽ chậm hơn một tí. Nhưng mà mình nhìn thấy nó vẫn đề xuất, vẫn rích. Nhất là những khi mà lại có tin về Thầy Bói Sợ Ma nó lại càng tăng. Thì thực ra là cái cách mình xây ấy, là nó bám theo các người nổi tiếng, nên là dẫn tới là khi một người nổi tiếng họ xuất hiện vấn đề ấy, thì ngay lập tức người ta tìm kiếm về cái người nổi tiếng ấy, thì cái nội dung của mình sẽ được đề xuất lên. Đấy cũng là mấy cách mà mình đi lách luật đó. Còn hiện thực ấy, thì bây giờ là nó đã thay đổi rồi, nó không đề xuất mạnh như trước, nó đề xuất từ từ và lâu dài hơn. Vậy thì đằng sau cái sự việc, cái thuật toán này thì nó hướng đến cái yếu tố gì? Thì chúng ta có thể hiểu như thế này. Giai đoạn đầu của TikTok ấy, đây là mình quan sát, và mình dựa theo cái quan sát của mình để mình phân tích ra nhé. Còn cái này thì thực tế là có khi phải ông chủ của TikTok mai mới biết, hoặc là những cái người ở bên thượng tầng mới biết được. Thì giai đoạn đầu của TikTok là những năm về trước ấy, thì họ cần cái lượng người sáng tạo nội dung cực kỳ lớn. Vậy thì làm sao để có thể thu hút được những người sáng tạo nội dung từ Facebook hay YouTube sang làm TikTok? Đấy. Vậy thì hoặc là thu hút nhiều nhà sáng tạo mới, thì không còn cách nào khác ngoài việc là đề xuất cho những cái nội dung mà họ làm ấy nó lên mạnh, nó cắn view mạnh. Thì khi mà giả sử nhé, khi mà mình sản xuất kênh TikTok ấy, và mình đăng nội dung mà view nó lên mạnh, thì đương nhiên là mình sẽ có cảm xúc mạnh, thì đương nhiên là mình sẽ tập trung vào, mình kéo và mình bơm nhiều nội dung hơn. Thì đấy là cái chiêu mồi của TikTok để nó hỗ trợ cho nó là một cái chiến lược ngầm để nó hút những cái người sáng tạo nội dung về để phát triển cho nó. Còn đến hiện tại nhé, đến hiện tại thì đến năm 2025 rồi, thì thực sự ấy, nếu mà về mặt tăng trưởng user, về những nhà sáng tạo mới ấy, là người dùng mới trên TikTok, thì mình nghĩ nó đã đến giai đoạn bão hòa rồi. Và khi bão hòa rồi thì nhiệm vụ tiếp theo của TikTok đó là phải giữ chân những nhà sáng tạo lại ở với nền tảng. Tại vì sao? Nhà sáng tạo ở lại sẽ sản xuất được nhiều nội dung, và nhiều nội dung đấy sẽ giữ được nhiều người xem. Và người xem mới là cái tài sản lớn nhất của TikTok. Tại vì sao?
như mình nói, thuật toán lõi của TikTok vẫn là làm sao để giữ chân người xem. Vậy thì ông nào thắng được trong việc giữ chân người xem thì ông ấy càng kéo được. Nhưng mà để có làm sao để có nhiều nội dung cho người xem thì đương nhiên là phải có nhiều nhà sáng tạo. Vậy thì nếu mà nhà sáng tạo cũ ấy bây giờ họ làm mà họ không được đẩy view trước nữa thì họ sẽ dần họ bỏ đi. Tại vì nói thật thì TikTok ở Việt Nam bây giờ vẫn chỉ cho bật kiếm tiền. Nó chỉ có một vài hình thức kiếm tiền như là gói đăng ký hay là PK like thôi, hay là nhận quà trên like thôi, hay là TikTok Shop thì nó cũng là cái hướng khác. Đấy, còn về sản xuất view thôi thì hầu như mọi người, ví dụ như mình thì mình làm truyền thông là chính, mình làm thương hiệu là chính, chứ mình lại không kỳ vọng gì về kiếm tiền ở trên TikTok được, vì TikTok nó không có xử được Trung Quốc mà. Thì đấy là cái góc nhìn của mình liên quan đến câu chuyện là tại sao thuật toán bây giờ nó không đề xuất cục xúc như ngày xưa mà đề xuất từ từ để nó tạo cho những cái người sáng tạo nội dung cảm giác là view của mình vẫn đang lên, nó vẫn đang lên từ từ, vẫn đang tốt. Còn nếu mà giả sử nó lên cục xúc xong nó dừng lại, nó không lên nữa thì người ta vào người ta nhìn thấy nó bão hòa rồi mà, người ta nhìn thấy giờ lâu dần người ta cũng thấy chán, vì người ta không thấy có điểm chạm cảm xúc nào để người ta tiếp tục gắn bó với TikTok nữa, dẫn đến việc là chảy máu những nhà sáng tạo nội dung. Và khi những nhà sáng tạo nội dung họ bỏ dần đi ấy, thì lúc đấy nền tảng sẽ gặp khủng hoảng cực nặng luôn. Nó là yếu tố sống còn. Tại vì sao? Khi mà những người sáng tạo không còn sáng tạo nữa thì lấy đâu ra sản phẩm cho những người xem, và khi không còn những nội dung cho những người xem thì người ta bỏ đi nền tảng khác rồi mà. Đấy là cái thuật toán đầu tiên mình nhận ra. Cái thuật toán thứ hai ấy là TikTok ưu tiên những cái video hay là những cái kênh có người thật đứng nhé. Cái điều này thì mình cũng đã kiểm nghiệm khá là kỹ. Tại vì ngày trước mình cũng có làm một cái kênh nữa, nhưng mà kênh đấy không có người đứng, và cái đấy cực kỳ khó lên các bạn ạ, cực kỳ khó lên. Mình đầu tư mình cũng tập trung vào content khá là nhiều, nhưng mà nó khó lên lắm. Tại vì mình hiểu thuật toán của TikTok bây giờ là hướng đến cái việc tương tác người dùng với nhau, cái việc chia sẻ những cái quan điểm cá nhân hay là những trải nghiệm cá nhân thì TikTok ưu tiên nhiều hơn nhé. TikTok ưu tiên nhiều hơn. Vậy thì để chia sẻ được cái điều đấy thì bắt buộc phải là một cái đối tượng con người rõ. Nên là cái việc tiếp theo mọi người mà muốn xây kênh ấy là phải chấp nhận đưa bản mặt mình lên. Ví dụ như mình phải đưa bản mặt mình lên này. Mặc dù mình cũng là người mà không thích lên hình nhiều lắm, nhưng mà cuối cùng mà mình làm nhân hiệu mà thì bắt buộc mình vẫn phải đứng mặt mình lên. Và TikTok thì ưu tiên những cái video mà có cái việc mà có người đứng kênh nhiều hơn nhé. Cả kể mình có làm cái video liên quan đến 19 hair salon, và cái video đấy thì mình cũng cho bạn nhân sự, bạn dựng ấy, bạn ấy thay đổi cái cách dựng mà bạn ấy tập trung sang cái hướng mà dùng animation nhiều hơn, và mình thì thỉnh thoảng xuất hiện trong ít frame hình thôi. Thì cái video đấy thực sự là đầu tư rất là nhiều về mặt thời gian, về mặt dựng, cả về mặt nội dung nữa, nhưng nó lại là cái video float. Và mình cũng quan sát tiếp một cái video khác như thế, mình nhận hóa ra là thuật toán bây giờ nó không ưu tiên nhiều những cái dạng nội dung như thế nữa, nó ưu tiên nhiều hơn về có mặt con người đứng kênh, nó ưu tiên nhiều hơn về cái mặt có sự tương tác, đó là có người để nhận diện nhiều hơn thì nó sẽ đề xuất mạnh hơn. Thì đấy là cái mà lưu ý mà mọi người có thể theo dõi nhé. Còn việc bây giờ mọi người re-up hay là lấy những cái hình ảnh animation khác chèn vào thì rất khó. Thậm chí mọi người mất rất nhiều tiền để thuê những cái bạn dựng xịn về để tạo những cái hiệu ứng chuyển cảnh nó rất là đẹp, hay là những cái animation hay những cái 3D hay các thứ nó rất là đẹp, nhưng mà chưa chắc nó đã lên được ở trên TikTok nhá. Không tin các bạn cứ thử mà xem có đúng không. Thứ ba ấy, là tiêu chuẩn cộng đồng của TikTok ngày một hà khắc hơn. Nếu mà những thời gian trước ấy, thì nó còn đỡ, nó đã hà khắc rồi, nhưng mà bây giờ nó còn hà khắc hơn rất nhiều. Mình cũng đã để ý khá kỹ điều này nhé. Mình để ý điều này bởi hai yếu tố. Yếu tố thứ nhất đó là nội dung của mình làm nó rất là chỉnh chu, và mình bóc tách nó rất là kỹ những cái ngôn từ nào có thể nguy hiểm và nhạy cảm. Tuy nhiên có những nội dung thì nó hơi khó trong việc lên đề xuất. Mặc dù cái thời gian lượng xem trung bình của nó không hề thấp nhá, cũng gần 50 giây luôn. Đấy không phải là con số thấp, bình thường chỉ đôi khi khoảng 35 giây là bắt đầu video cắn đề xuất rồi, thời gian xem trung bình ấy. Nhưng mà của mình cao nhưng mà không cắn đề xuất. Thì sau một thời gian thì mình nhìn lại những video đấy, mình thấy là có những cái từ mà nó không ổn theo kiểu nó sẽ không đánh gậy thẳng trực tiếp luôn các bạn. TikTok nó rất là bựa là có những cái nó sẽ phân chia theo cái mức độ nặng nhẹ của vi phạm. Ví dụ mình cũng nói một từ bậy nhá, nhưng mà mình nói thẳng cái từ bậy đấy thì nặng nhất thì nó sẽ xóa luôn, mà nó cho là đấy là cái hành vi gọi là phản cảm hay là như thế nào đấy, hay là ngôn từ kích động gì đấy thì nó sẽ xóa thẳng video luôn. Thì cái đấy là hầu như mọi người bây giờ tránh được rồi. Nhưng có những cái trường hợp nhẹ hơn nó vẫn phang các bạn ạ, nó vẫn phang. Vậy thì nó phang theo kiểu là nó không cho đề xuất nữa,
Và làm sao để chúng ta có thể biết được điều đấy, và làm sao để mình biết được là tại sao mà nó ghìm chân người xem lại, nó không cho đề xuất những video đấy. Vì mình nhìn thấy một điều như thế này, nó sẽ không đánh gậy nhé, nhưng mà mình thấy là nó sẽ có một cái thuật toán ngầm liên quan đến cái việc mà hạn chế những cái video mà có những ngôn từ đấy được viral, bằng việc cái này mình cũng không nhìn thấy được cho đến khi mình là một người rất hay tương tác với người xem trên kênh, bằng việc là mình trả lời comment. Và khi mình trả lời comment ấy, thì mình gõ những cái từ mà nó rất nhẹ nhàng thôi. Ví dụ cái câu chuyện là béo hay gầy thì mình chỉ gọi là mình có một bạn nhân viên cũ, bạn ấy có làm với mình và bây giờ bạn nhìn thấy mình trên kênh thì bạn ấy có bình luận là chào anh, bây giờ trước không đủ duyên học của anh thì bây giờ phải xem bằng video của anh. Mình bảo là Tú béo à, chỉ cái câu Tú béo à thôi nó xóa luôn bình luận các bạn. Tại vì ấy, nó có chữ béo, và chữ béo hay chữ gầy hay là chữ xấu hay như thế nào nó đều là những cái từ liên quan đến body shaming, có nghĩa là chê về cái mặt thẩm mỹ cơ thể của người khác, và nó kém ghép tất cả cái tội ấy là tội body shaming, và đương nhiên nó sẽ xóa bình luận. Vậy thì trong video của mình có những cái từ đấy không? Có các bạn ạ, có những cái từ nó rất là nhẹ vậy thôi, nhưng trong video nó sẽ không xóa, nhưng mà bù lại nó sẽ chặn đề xuất lại. Quá đáng sợ luôn. Vậy thì nếu mà mình không tương tác với người dùng, mình không bình luận để mình xem cái cách Facebook nó đang kiểm duyệt nội dung như thế nào, TikTok nó đang kiểm duyệt nội dung nào, thì các bạn sẽ không thể nào biết là tại sao video của mình hay như vậy, nội dung tốt như vậy mà không được ăn đề xuất. Thì đấy là mình vướng vào những cái từ rất nhạy cảm, nên là thuật toán của TikTok hay tiêu chuẩn của TikTok thực sự là bây giờ rất là hà khắc, ngôn từ hà khắc đến mức tiêu cực luôn. Có nghĩa là những cái từ mà mình tưởng tượng nó rất là cơ bản. Ví dụ mình nói đến cái câu chuyện là đèn âm hồn của anh Hoàng Nam ấy, mình có nhắc đến cái câu chuyện là yếu tố tâm linh của người miền Nam và miền Bắc khác nhau. Thì một bạn ấy cũng bình luận, bạn ấy người miền Nam, bạn bình luận, bạn ấy đồng ý với quan điểm của mình và bạn bảo là người miền Nam họ sẽ không có những cái câu chuyện như mà ma giấu bụi hay là một số cái tích khác, mà quỷ với lại ấy ở bên đấy nó cũng khác nhau. Ví dụ thì mình có bảo là ở trong Nam thì nó sẽ nổi, bạn ấy có nói là có lợn 5 móng, thì mình bảo là trong Nam ngoài ra nó còn có quỷ một giò nữa. Cái từ quỷ một giò nó gắn, mình vừa đăng phát nó xóa luôn, mặc dù cái quỷ mình đã chấm u chấm y, nhưng nó vẫn phang luôn, nó vẫn xóa luôn. Và khi mình kháng lại thì không kháng về được, và nó cho mình đấy là vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng và nó xóa luôn. Mình không kháng được nhá, có những cái mình kháng được, có những cái mình không kháng được, và mình đã phải trải nghiệm bằng cái đấy để mình nhìn thấy hóa ra là TikTok kiểm soát cái ngôn từ cực kỳ gắt gao các bạn ạ. Trong cái kiểm duyệt, trong từng bình luận nó đã kiểm duyệt như thế thì nói gì đến những cái nội dung các bạn đăng. Tại vì nó sẽ reach đến rất nhiều người nên nó sẽ kiểm soát cực kỳ gắt cái chuyện đấy. Đấy là một trong những cái mà mình thấy cực kỳ hà khắc của TikTok, mà đôi khi nó làm nản chí những cái người làm. Thật sự video không biết được đâu là những cái từ nên tránh. Đôi khi bây giờ mình còn thậm chí mình còn phải che những cái thứ mà mình có khả năng nghi ngờ thôi, mình đã phải che những cái hình ấy đi rồi, hay là mình phải bíp những cái từ ấy đi rồi. Tại vì nó rất nhạy cảm, đôi khi mình chỉ nói nó thôi là TikTok nó sẽ xóa luôn video. Ví dụ như nội dung mình có làm về Đạt Villa, nó đăng lên rất cao, nó đăng lên rất mạnh nhé. Câu chuyện lên vài trăm nghìn của Đạt Villa là chắc chắn, nhưng mà đùng một phát nó xóa vì nó bảo là lạm dụng trẻ em. Mà trong video của mình không có cái gì liên quan đến lạm dụng trẻ em, ngoài mỗi cái đoạn thước phim là mấy cái đứa trẻ nó tập trung đông ấy, nó chào Đạt Villa, xóa luôn. Thế nên là mình là thằng rất cẩn thận nhá, mà còn không tránh được những cái lỗi đấy. Thế nên TikTok càng ngày càng khó khăn trong tiêu chuẩn cộng đồng, và thuật toán càng ngày càng khó khăn. Nên bây giờ làm TikTok so với ngày xưa là khó hơn rất nhiều nhé, khó hơn rất nhiều, và đòi hỏi mọi người phải chỉnh chu rất nhiều trong câu từ. Các kiểu mọi người không lên chia sẻ khơi này. Ví dụ video này của mình mà lên TikTok ấy, phần nhiều là sẽ flop, thứ hai là có thể bị xóa vì vi phạm rất nhiều thứ. Nên là YouTube vẫn là cái nơi mà mình có thể chia sẻ được các sâu hơn, chuyên môn hơn được cho mọi người. Thứ tư ấy là TikTok đề xuất theo vị trí các bạn nhé, vị trí và vùng miền. Cái điều này thì phải quan sát mới thấy được các bạn, phải quan sát mới thấy được. Ngày xưa TikTok nó đề xuất theo kiểu view cục xúc ấy, đấy, thế nên nó bơm rộng hết. Nhưng mà bây giờ nó ưu tiên thứ tự như sau. Thứ nhất là những người trong cái khu vực vùng miền gần nơi đấy. Vậy thì làm sao để nó xác nhận được là ông cùng vùng miền hay không? Thứ nhất là nó dùng voice. Ví dụ mình là người miền Bắc, mình nói giọng này thì đương nhiên nó sẽ đề xuất đến những người miền Bắc. Thứ hai là khi mình đăng ấy, nó sẽ hỏi mình về cái địa điểm, bạn có muốn gắn cái địa điểm của bạn đấy không? Ví dụ ở Hà Nội, chỗ nào của Hà Nội, hoặc là một cái tỉnh nào đó. Vậy thì khi các bạn ở vùng nào, các bạn gắn cái vị trí ở đấy thì TikTok nó tự động hiểu là ông này đang ở vùng này. Và khi ông này ở vùng này thì nó sẽ đề xuất cái nội dung của ông ấy đến với những người xung quanh khu vực đấy trước. Đấy.
Cái này thì các bạn có thể kiểm chứng cái lời mình nói bằng việc là hôm nay các bạn ở Hà Nội nhưng mà các bạn lướt TikTok đi, lướt một ngày đi thì các bạn thấy, nhưng mà các bạn chỉ cần hôm sau các bạn bay vào miền Nam, hoặc một ngày nào đó các bạn bay vào miền Nam và bạn lướt TikTok đi, một lúc sau các bạn sẽ thấy nội dung của người miền Nam đến rất nhiều. Không tin đấy, cứ thử đi. Thế nên ấy, mình mới nói một điều là TikTok đang thay đổi thuật toán rất nhiều, là ưu tiên theo khu vực. Vậy thì điều này nó tác động gì đến cái câu chuyện mọi người làm truyền thông? Tác động cực kỳ sâu sắc nhé. Ví dụ nếu muốn kênh nó lên từ từ ấy, thì trước mắt ấy, chúng ta phải hiểu là thuật toán đầu tiên nó sẽ phân phối đến những cái đối tượng khu vực gần mình. Vậy thì nó sẽ giống nhau về văn hóa, nhận thức, hành vi, thói quen, hay là thậm chí là gọi là tập tục, phong tục giống nhau ấy. Vậy thì mình làm sao để làm những cái nội dung gì mà những cái người ở vùng miền mình xem nó gần gũi với họ nhưng mà nó lại khác lạ với họ. Ví dụ mình ở Thái Bình chẳng hạn, nhiều người không biết ở Thái Bình có món nem nắm rất nổi tiếng người ta còn gọi là thịt sống đấy, ví dụ thế. Mình nói cái câu chuyện đấy thôi thì mình sẽ tiếp cận đến những người Thái Bình, họ cũng nghe thấy Thái Bình cùng với nhau, người ta sẽ xem sau đó người ta cái món này lạ nhỉ, và nó sẽ là một cái hình thức để kéo view lên. Thế nên đấy, đôi khi nó là cái mồi lúc đầu, nó là bước đà đầu tiên, và khi bước đà nó đủ tiếp cận đủ những cái người trong Thái Bình rồi, nó thấy đủ tiêu chuẩn rồi, nó sẽ reach mạnh lên ở các tỉnh khác, các vùng khác. Đấy là nguyên tắc của thuật toán. Thuật toán nó sẽ ưu tiên phân bổ theo khu vực, vị trí trước, sau đến vùng, sau bắt đầu đến các miền, bắt đầu đến toàn quốc. Cứ thứ tự như thế. Thế nên là khi chúng ta hiểu được điều đấy rồi thì chúng ta sẽ biết cách là làm sao để cái thuật toán nó ưu tiên cho mình nhiều nhất. Và có một cái bí kíp ở trong kênh của mình, khi nào các bạn làm các bạn sẽ biết. Khi nào các bạn làm các bạn nhìn tinh tế, các bạn sẽ nhìn thấy kênh của mình ứng dụng rất nhiều những cái thứ mình quan sát và phân tích được. Mình không đi học thuật toán của ông nào nhá. Thuật toán của mình ấy, mình dựa trên nguyên tắc, mình trải nghiệm, mình sử dụng, mình đúc kết và mình nhìn ra cái quy luật nó như thế, và mình chứng minh được bằng những cái yếu tố đấy. Không tin tất cả những cái điều mình nói các bạn cứ về thử kiểm nghiệm xem đúng không. Ngoài ra nhá, còn một cái yếu tố nữa mà liên quan đến những cái sai lầm khi các bạn mới làm kênh TikTok mà mình nghĩ rất nhiều người sẽ bị, thì mình sẽ chia sẻ ở video tiếp theo. Đấy, còn video này nó cũng tương đối dài rồi. Đây là 4 cái thuật toán mới nhất của TikTok vào năm 2025. Ngoài ra những cái thuật toán cũ mình đã nhắc rồi đấy. Từ cái việc mà ưu tiên chất lượng video ấy, chất lượng khung hình là một này. Thứ hai là chất lượng video mà quay bằng những máy chuyên dụng ấy, nét đẹp, hình ảnh tốt, nó sẽ được đề xuất nhiều hơn. Thì cái điều này mình nhìn thấy từ cách đến mấy năm rồi. Thì bây giờ bắt đầu nó đang tập trung nhiều hơn về đấy. Nó muốn cô đọng lại những nhà sáng tạo tốt hơn bằng việc là tốt hơn ở hai thứ. Thứ nhất là nội dung, thứ hai là mặt hình ảnh. Thế nên là việc mà mình có một hình ảnh tốt hơn ấy, nó cũng là một cái ưu tiên của TikTok đề xuất hơn nội dung của mình. Thì cái này mình cũng đã chỉ ra từ mấy năm trước rồi. Còn bây giờ nó sẽ làm khắt khe hơn, Thì đấy là những thứ mà các bạn hãy quan tâm kỹ hơn để khi mà bắt đầu xây một kênh. Còn đối với những ai ấy mà muốn hỏi mình về cách xây kênh như thế nào thì mình xin phép là mọi người hãy xem hết cái chương trình hướng dẫn xây kênh TikTok 100.000 follow ấy. Đấy là cái tổng kết và cái dành cho những người sơ cơ, những người mới lúc đầu làm, chưa biết gì về TikTok, chưa biết đi thế nào thì nên xem cái đấy. Còn thực tế mình chỉ nhận tư vấn chứ mình không nhận xây kênh nhá. Mình không nhận xây nhà cho người khác, nhưng mà mình sẽ nhận cố vấn. Và giống như kiểu kiến trúc sư ấy, mình sẽ cố vấn chiến lược cái tòa nhà này nên xây như thế nào, với đất nhà bạn như thế này, với tài chính của bạn như thế này, với nhu cầu sử dụng của bạn như thế này. Mình sẽ đưa ra một cái bản vẽ phù hợp nhất. Nhưng mình sẽ không phải là người đi xây, các bạn ấy sẽ phải là người đi xây. Tại vì sao? Cái ngôi nhà này của bạn nó sẽ mở rộng vô hạn, nên là đừng để người khác xây nhà của bạn. Vì khi họ bỏ đi ấy, ngôi nhà đấy nó sẽ là ngôi nhà bỏ đi, nó sẽ là nhà hoang. Thế nên ấy, hãy khó khăn lúc đầu một tí, nhưng về sau mình làm chủ, mình nắm được cái thương hiệu của mình nắm được cái nội dung của mình nắm được khách hàng của mình nắm được kiến trúc ngôi nhà này cần mở rộng cái gì, thì đấy nó mới là cái quan trọng nhất. Có thể người khác xây cho bạn rất nhanh, nhưng rồi để làm gì? Tại vì ấy, chỉ cần khoảng một vài tháng thôi, người dùng không gặp bạn họ sẽ quên dần bạn. Thật sự luôn, quên dần bạn. Chưa kể nếu mà định hướng ra hay dẫn đến con đường dài các bạn ra hết. Vậy những người nào mà thực sự muốn quan tâm hoặc là có kinh nghiệm làm rồi, mình chỉ nhận hai đối tượng. Thứ nhất là doanh nghiệp, thứ hai là những người mà làm có kinh nghiệm, có trải nghiệm xây kênh rồi. Còn những người mới sơ cơ thì mình có chương trình miễn phí đấy ở trong kênh ấy. Chương trình đấy miễn phí nhưng các bạn đừng nghĩ không có giá, nó đáng giá. Nếu các bạn mua bên ngoài ấy, nó đáng giá vài triệu ấy, để khẳng định nó đáng giá vài triệu luôn, mà người khác có thể dùng cái chương trình đi lồ gà đó, dạy được hết. Tại vì trong đấy mình chia sẻ cái lõi quan trọng nhất để một người từ cơ bản đến bắt đầu được. Mà nếu mọi người có thể xem hết những video của mình thì thậm chí không cần đi học gì đấy. Còn sau này mình chỉ đào tạo sâu hơn về mặt nội dung thôi, vì nội dung đối với mình nó vẫn là quan trọng nhất. Không xây ở TikTok thì ta xây ở YouTube, xây ở Facebook, hoặc là sau này một cái nền tảng khác.
Còn TikTok hay tất cả những cái nơi khác nó chỉ là một cái nơi để mình sử dụng cái content của mình thôi. Content vẫn là king nhá, vẫn là is king, vẫn là vua. Rồi, các bạn cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh. Còn nếu các bạn thấy video này hay thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích cho những người bạn của mình đang xây thì hãy gửi cho họ. Đấy, hoặc là các bạn có thể vào xem kênh TikTok Người Bình Thường Truyền Thông để xem cái cách mình làm nội dung như thế nào. Trong một thời gian ngắn như thế, chỉ khoảng hơn 1 tháng, chưa đến 1 tháng thôi, mình đã tăng được hơn 20.000 rồi. Còn đến hiện tại thì mới có mười mấy video thôi, nhưng mà đã đến 26.000 rồi. Nói chung so với ngày xưa của mình thì kém hơn ngày xưa của mình. Ngày xưa của mình thì nó kinh lắm, nó lên nhanh lắm. Nhưng mà không thể so ngày xưa với ngày nay được, mẫu nó khác nhau hoàn toàn rồi. Người dùng bây giờ khó tính hơn xưa rất là nhiều rồi. Đấy. Nếu các bạn thấy nội dung hay cho mình xin một like, đăng ký kênh nhé. Người Bình Thường Truyền Thông. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại trong những video khác.